Trận 7 chú lính chỉ dũng cảm là một trận chiến lớn trên San Francisco diễn ra vào đêm ngày 3 rạng sáng ngày 4 tháng 2 năm 2023 giữa liên quân 6711 và quân 1824 tại Zone 2 cánh phía trái, cách nhà máy vũ khí khoảng 200 km về phía nam. Trận chiến diễn ra hơn nửa ngày và liên quân 6711 do Big Seth 101 chỉ huy đã đánh tan lực lượng 1824 để đem lại lợi thế lớn nhất trên chiến trường ở mặt trận phía tây của San Francisco. Bàn đàm phán ngoại giao. Mặt trận ngoại giao của chiến trường này dường như không có nhiều kịch tính. Các bên đều có ý đồ riêng của mình dựa vào những gì mà Lilith sắp xếp khi xuất phát, và thông tin chi tiết về căn phòng ngoại giao thì không được tiết lộ. Nhưng chỉ một ngày sau khi có bản đồ, các bên đã có cho mình đồng minh và kẻ thù, trong đó chia thành hai phe với trạng thái cân bằng của số liên minh tham chiến 6, 7, 9, 11 và 12, 18, 24, 28. Đây được coi là cuộc chiến của các máy chủ cũ và các máy chủ mới. Tương quan lực lượng: Liên quân 6, 7, 9, 11. Liên minh S6UN do Đại tướng Bomber Sining chỉ huy với 190 người, tổng lực chiến lên đến 28,5 tỷ. Liên minh 7 được cho là lãnh đạo khối liên hiệp với lực lượng gần 45 tỷ, với các sĩ quan nổi danh thiên hạ với lực chiến khủng như Big Seth 101, 460 triệu lực chiến, B-52 North 416 triệu, Otome Sakia 326 triệu, Creepy Joe Biden 323 triệu. Trong khi đó, 9 Red và 11 Bác X lần lượt có lực chiến là 26,3 tỷ, 159 thành viên và 29,7 tỷ, 216 thành viên. Liên quân 12, 18, 24, 28. Cánh quân này do Q của S12 chỉ huy với lực lượng hơn 40 tỷ. Tiếp đó là 24 với hơn 37 tỷ. GOVK của S18 với hơn 35,5 tỷ và G28 là 35,2 tỷ. Tuy là liên minh sinh sau đẻ muộn nhưng G28 sở hữu thượng tướng Professor King K lẫy lừng với hơn 371 triệu, còn Ares Jaco 256 thì đang ở 24 với lực chiến hơn 318 triệu. Xét về tương quan lực lượng, phe cánh máy chủ mới có vẻ nhỉnh hơn về số lượng và tập lực chiến, nhưng lại sở hữu dàn tướng ít chất lượng hơn so với liên quân của máy chủ cũ. Cuộc chiến này được giới chuyên môn đánh giá là khá về cân bằng từ bản đồ xuất phát và lẫn tương quan lực lượng ban đầu. Diễn biến: Ngày 27 tháng 1, cánh cửa của San Francisco mở ra, nhân sĩ khắp nơi tề tựu về như chảy hội. Các phe cánh lần lượt thực hiện các chiến lược xây dựng và hoạch định kế sách ngay từ ngày đầu, và không có gì thay đổi khi cục diện trong 7 ngày đầu tiên của cuộc chiến đã được tiên liệu từ đầu. Các chuyên gia quân sự đều dự đoán cái kết chẳng lành cho S6UN khi là miếng thịt kẹp giữa hai miếng bánh mì sandwich. S6UN nằm farm trong safe zone gần như là 7 ngày này. Trong khi đó, sự hấp dẫn nhất đến từ mặt trận phía đông bắc, nơi chạm trán giữa hai cánh quân 911 và 28. Cuộc chiến 2 đấu 1 này diễn ra cân bằng trong những giờ phút đầu tiên. Tuy nhiên, G28 gần như cụ thể hóa được lợi thế của mình bằng việc xây dựng CC, chiếm giữ luôn hai cửa ngõ ra vào pháo đài, từ từ tiến đánh cả 9 và 11. Và các ngày sau đó, G28 đã dần đưa 9 về vạch xuất phát và 11 phải tản cánh sang mặt trận phía tây nhờ S7 giúp đỡ. 0 giờ UTC ngày 4 tháng 2, pháo đài số 1 mở ra. Cuộc đụng độ vang trời chính thức diễn ra giữa hai bên liên quân, trong khi mặt trận phía đông được cho là định đoạt khi Q của S12 và G28 gần như đã kiểm soát bản đồ. Liên quân máy chủ mới kỳ vọng vào chiến thắng của 28 và 18 và 24, từ đó làm bàn đạp tiến vào City Hall một cách nhàn nhã. Cả hai bên S7, S11 và S18, 24 đều đốc thúc quân sĩ Nga ngay chiến trường. Phía trước, ngay khi pháo đài mở ra, S7 và S11 thì xây dựng các làng mạc hướng xuống phía nhà máy vũ khí. Trong khi đó, 18 và 24 cố gắng xây dựng hướng lên phía bắc, chia làm hai lộ, 18 chấn giữ phía cánh trái và 24 chấn giữ bên cánh phải, cùng nhau tiến lên song song. Quân đội S7 chủ động đột phá cánh phải theo hướng tiến công của mình, chủ động khoét sâu vào đội hình của GOVK. Mặt khác, cánh bên phải sẽ là chủ động phòng ngự trước 24. Các binh đoàn xe tăng, xe thiết giáp, xe bọc giáp, trực thăng, dàn phóng tên lửa đã bị hai bên bắn cháy và phá hủy rất nhiều. Cuộc chiến mặt đất rất cam go, và trong khi đó bầu trời cũng là những màn rượt đuổi vô cùng gay cấn đến từ các chiếc tiêm kích chiêu thanh 9.2 của cả hai phe. Tiếng súng nổ, tiếng la hét, tiếng pháo nổ kèm theo tiếng bom rơi, khói đen bốc cháy ở nhiều khu vực và tạo nên một cảnh tượng hoang tàn đổ nát. Đại tướng Big Seth 101 là người đầu tiên của S7 tiến lên trận tiền, thiết lập căn cứ ở địa hình hiểm trở. Một bên là cái hồ to và một bên là dãy núi lớn.
Hai bên tả hữu đều có sĩ quan đi kèm để thiết lập thế phòng thủ. Vì là người thông thạo địa hình, lại mang trên mình chức danh đại tướng của toàn quân, nên Bixet 101 đã hăng hái cho quân đội tiến lên phía trước thì bị các cánh quân của 18 vây đánh và khiến cho nổ tung lần thứ nhất. Mất đại tướng, quân đội S7 liền cho quân đánh vào gấp để cứu viện, bắn chết nhiều xe tăng và khí tài của GOVK. Xét thấy quân ít hơn và không thể chống chọi được, quân đội GOVK đã lui về giữ vị trí hiểm yếu này, thay vì tiến công lên tiếp theo. Quân đội 24 lợi dụng sự lơ là bất cẩn của S7 đã tiến hành đột phá được cánh phải, tiêu diệt được nhiều người lính của S7. Cộng thêm việc đại tướng bị đánh bay quá sớm, quân đội S7 có phần nao núng, các cái cánh quân chạy loạn nhưng không phải là như rắn mất đầu. Họ di chuyển tản ra hoặc kéo lùi về phía sau để chờ đợi sự bổ sung lực lượng. Các sĩ quan của S7 liên tục đốc thúc những người lính của mình ra trận, đồng thời kêu gọi sự hỗ trợ mạnh mẽ của S11. Lực lượng quân đội của S11 thì khá là mỏng, chỉ với hơn một đoàn quân xe tăng nhưng đã có mặt kịp thời, có mặt tại tiền tuyến và hỗ trợ bọc lót cho S7, đồng thời giữ vững được cánh phải. 1 giờ UTC. Lợi dụng sự phân tán chú ý của S24, S7 tiếp tục bơm thêm quân đội ra chiến trường. Hàng nghìn chiếc xe tăng liên tục được sản xuất, chế tạo, hàng trăm chiếc máy bay tiêm kích được cử đi để giành giật từng khoảng không trên bầu trời, nhằm đem lại sự an toàn nhất định cho các cánh quân đang di chuyển bên dưới. S7 đã tập hợp đủ lực lượng, họ tổ chức phản công 24 lần 1 ở ngay cánh phải nhằm chiếm giữ lại những vùng đất đã bị mất của mình. Tiếp tục là những màn đấu súng không thương tiếc, những cuộc truy đuổi ngoạn mục và đâu đó trên chiến trường là sự hy sinh vô ích của các tập đoàn pháo binh. Nếu là người mới, chỉ cần nhìn cuộc chiến là đã đủ thấy hỗn loạn, hoa mắt và chóng mặt. Tuy nói là S7 có thể phản công nhưng dường như họ chỉ có thể tiến thêm được 10 km nữa là dừng lại, bởi vì các tiểu đoàn lính dự bị không đủ. Quân đội bổ sung của S11 là không tính vì số lượng quá ít và họ không thể tiến xa hơn được nữa. 2 giờ UTC. Lợi dụng sự căng thẳng trong cuộc chiến của các bên, S6UN đã âm thầm cử các tập đoàn quân di chuyển ra ngoài, tiến đến vào bên trong pháo đài, hướng tới nhà máy vũ khí, dự định sẽ tiến hành xây dựng đại bản doanh ngay sau lưng của S24. Với kỳ vọng nếu có thể xây dựng được thành công, cuộc chiến có thể khởi sắc hơn rất nhiều thay vì ở trong safe zone. Nhận thấy tình hình cực kỳ nguy hiểm, Bộ Chỉ huy quân sự của S24 đã phải điều động 3 sư đoàn cơ giới và 1 sư đoàn không quân tức tốc quay trở về để ngăn chặn đường tiến công của S6UN. Đó chính là thời điểm ngàn cân treo sợi tóc, bởi vì phía trước là sự phản kháng mạnh mẽ của S7, phía sau thì S6UN âm thầm xây dựng đại bản doanh. Việc rút đội quân ở tiền tuyến khiến cho 24 trở nên yếu ớt hơn bao giờ hết. Cộng thêm việc đại tướng Bixet 101 đã quay trở lại chiến trường với dàn máy bay ném bom hạng nặng B2 Spirit cực khủng, lần lượt ném cháy các căn cứ địa của 24, từ đó đem lại lợi thế lớn cho S7. GOVK thấy thế liền lui về phòng thủ ở cánh trái, 24 thì cũng chủ động phòng thủ ở cánh phải để cản bước tiến của S. 3 giờ UTC. Tưởng chừng S7 đã cầm chắc chiến thắng, nhưng không. Sau khi sư đoàn của 24 hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ ở phía Nam đã quay trở lại tiền tuyến, cộng thêm việc chậm trễ triển khai quân đội của S11 đã khiến cho cục diện thay đổi hoàn toàn. 24 vùng lên mạnh mẽ, kế đó là GOVK với các màn công nhà đẩy đất thần kỳ ngăn chặn thành công các ngôi làng xây dựng của S7 đang xây dựng. Họ ào ạt xông lên như vũ bão. Các tập đoàn quân của S7 dường như bị đánh tan ngay sau khi Bixet 101 nổ tung lần thứ hai. Không có sự phản kháng, không có các tập đoàn quân xe tăng ra chống đỡ. Các căn cứ của S7 lần lượt bị nổ tung. Tràn ngập chiến trường là quân đội của 18 và 24. Đến đây, nhiều chuyên gia cho rằng đó là dấu chấm hết cho S7 trong mùa San Francisco lần này. 10 giờ UTC. Sau hơn 10 giờ chiến đấu giằng co khốc liệt, bằng một cách thần kỳ nào đó, S7 đã vùng lên mạnh mẽ, đốt cháy toàn bộ các căn cứ của 18 và 24. Họ tiến quân xuống phía Nam, đầu 2 cây cầu và xây dựng đại bản doanh ở đó, từ đó làm bàn đạp đốt cháy các ngôi làng của 24 ở phía sau. S6UN thừa cơ hội đó di chuyển thành công căn cứ của mình về phía gần với S7 và 3x hơn. Và như vậy, cuộc chiến dường như có chiến thắng cho 18 và 24 thì lại là chiến thắng của 6, 7 và 11. Từ 11 giờ UTC đến 20 giờ UTC, liên tục là các hoạt động đốt phá làng mạc của phe máy chủ cũ mà không có sự phản kháng nào của 18 và 24. 18 và 24 mất dần các ngôi làng và sau đó là quyền tiếp cận các pháo đài. Ngày 5 tháng 2 năm 2023, mạch liên kết giữa GOVK và 24 chính thức bị S6UN cắt đứt. Phòng thí nghiệm chiến tranh của S24 bị đe dọa nghiêm trọng.
Trong khi đó 6, 7, 11 thì củng cố vững chắc hậu phương và các khu vực quan trọng trong Zone 2. Đến đây, cuộc kháng chiến thần kỳ của S7 có thể nói là tạm kết thúc. Kết quả, trải qua 2 năm kể từ ngày khởi sự cho tới năm 2023, Liên minh 7 đã giành được nhiều chiến thắng lớn, nhưng chưa có chiến thắng nào nhanh gọn, lớn lao và rực rỡ bằng chiến thắng lần này. Chỉ trong thời gian 1 ngày, quân đội 7 đã tiêu diệt gọn nhiều vạn quân 18 và 24, đặt toàn bộ lãnh thổ Zone 2 dưới quyền kiểm soát của mình. Trong trận quyết chiến này, Pixet 101 đã lợi dụng địa hình, vận dụng chiến thuật một cách linh hoạt. Đặc biệt, ông đã khéo léo kết hợp không quân và quân bộ để cùng tấn công, tiến đánh đối phương ở cả 4 mạch, nhưng chủ lực vẫn là đánh thật mạnh vào sườn của địch. Xét về toàn cục, cuộc tiến công trên có ý nghĩa rất lớn về mặt chính trị quân sự. Nó có tác dụng to lớn quyết định đối với cục diện ở miền Tây này. Bên phía phe đối lập, thất bại này khiến cho cục diện trên chiến trường không còn theo tính toán ban đầu. Họ đã đánh mất cơ hội chia manh bánh ở Zone 3 từ sớm vào tay của người S7. Với tổn thất rất lớn sau trận chiến, cùng với hàng loạt đất đai bị mất, 18 và 24 dường như bị suy yếu đi nhiều. Xét về toàn cục trên chiến trường, chiến thắng của S7 khiến cho chiến trường này trở nên hấp dẫn hơn. Sẽ có thêm nhiều cuộc chiến lớn nhỏ nữa diễn ra, đặc biệt là vùng thị trấn trung tâm City Hall, nơi tòa cung điện uy nghi đang chờ đón chủ nhân của nó. Ai sẽ là chủ nhân của cung điện này? Ai sẽ được xướng tên trên bảng vàng danh dự của Warpath? Hãy cùng Hát Game đón chờ tập tiếp theo về diễn biến chính của chiến trường này nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.